Bạn thử tưởng tượng có một con bướm thật đẹp nha. Nó bay lượn trong không trung, giống như một viên ngọc nhỏ xíu với đôi cánh được tô vẽ đủ màu sắc sặc sỡ. Nó nhẹ nhàng đau xuống một bông hoa, có thể là bông dâm bụt rực rỡ hay là một đóa hồng thơm ngát. Bạn có thể nghĩ là nó chỉ đau đó, nghĩ mệt một chút cho đôi cánh mỏng manh của mình thôi. Nhưng mà có một điều cực kỳ thú vị đang diễn ra đó. Con bướm không chỉ chạm vào bông hoa đâu, mà nó đang nếm thử bông hoa đó. Đúng vậy, bạn không nghe lắm đâu. Những sinh vật đáng yêu này nếm thử thế giới không phải bằng lưới như chúng ta, mà bằng đôi chân nhỏ xíu, mong manh của mình đó. Khi một con bướm đau xuống, đôi chân của nó không chỉ giúp nó đứng vững đâu, mà chúng hoạt động như những cái máy dò vị giác tí hồn, khám phá bề mặt bên dưới. Bạn cứ nghĩ xem, giống như mình nhúng ngón tay vào chén đường để thử xem có ngọt không vậy đó. Bướm cũng làm tương tự vậy, nhưng mà chúng dùng chân thay vì dùng ngón tay. Kỹ năng tuyệt vời này giúp chúng sống sót và phát triển tốt trong thế giới đầy thử thách của mình. Trước khi nó nghĩ đến việc duỗi cái vòi dài như ống hút của mình ra, gọi là vòi hút, để hút mất họa, thì đôi chân của nó đã làm xong việc quan trọng rồi. Nếu đôi chân phát hiện đúng loại đường, con bướm sẽ biết là nó đã tìm thấy một nguồn thức ăn ngon. Vì vậy, lần tới khi bạn thấy một con bướm duyên dáng đầu trên một bông hoa, hãy nhớ bí mật tuyệt vời này nha. Vậy làm sao mà con bướm có thể nếm bằng chân được nhỉ? Bí mật nằm ở những bộ phận nhỏ xíu, đặc biệt trên bàn chân và cẳng chân của bướm. Những bộ phận này được gọi là thu thế hóa học. Những thu thế hóa học này giống như những cái nữ vi giác siêu nhỏ, tương tự như những cái nữ vi giác trên lưới của mình vậy đó. Khi con bướm đầu lên một cái cây, những thu thế hóa học này sẽ tiếp xúc trực tiếp với bề mặt. Nếu có các phân tử đường, giống như đường trong mắt hoa, thì các thủ thế hóa học này sẽ phát hiện ra. Chúng cực kỳ nhạy bén luôn. Một vài nghiên cứu cho thấy chúng có thể nhảy với đường hơn lưỡi người mình gặp nhiều lần đó. Con bướm không cần phải tốn sức cố gắng hút mắt từ một bông hoa không có mặt đâu. Đôi chân của nó cho nó câu trả lời nhanh chóng là có hay không, giống như một cuộc phân tích hóa học chớp nhoáng ngay cho nó đâu vậy. Khả năng phát hiện các chất hóa học khác nhau này giúp con bướm lựa chọn thông minh xem nên ăn ở đâu và để những quả trứng quý giá của mình ở đâu. Bạn thử tưởng tượng một con bướm đang bay lượn từ bông hoa rực rỡ này sang bông hoa khác trong một khu vườn đầy nắng. Trông nó như đang nhảy múa trong không trung, một chuyển động nhẹ nhàng và vui tươi. Nhưng điều nhảy này không chỉ để biểu diễn đâu nha. Đó là một cuộc tìm kiếm thức ăn có mục đích, và đôi chân của bướm chính là người dẫn đường. Khi con bướm nhẹ nhàng đậu xuống một bông hoa, nó đang thực hiện một điều nhảy chậm nhẹ nhàng. Với mọi cú chậm, đôi chân của nó lại bận rộn nếm thử. Chúng đang kiểm tra xem có đường không, có mặt ngọt cung cấp năng lượng cho chúng bay lượn và sống sót không. Nếu đôi chân gửi tín hiệu ngọt ngào đến não của bướm, nó sẽ biết là đã tìm được chỗ ngon rồi. Khi đó, và chỉ khi đó, nó mới duỗi cái vòi của mình ra, cái ống dài, mạnh hoạt động như một cái ống hút vậy. Còn nếu đôi chân không phát hiện ra vị ngọt nào, con bướm sẽ nhanh chóng bay đi chỗ khác liền. Chiến lược nếm trước khi hút này rất là hiệu quả. Nó giúp con bướm tiết kiệm được rất nhiều thời gian và năng lượng. Gặp 2C, việc nếm bằng chân giúp nó đánh giá nhanh chóng. Khả năng nếm bằng chân của bướm không chỉ để tìm nước uống có đường cho bản thân nó đâu, mà nó còn đóng một vai trò quan trọng hơn nữa trong việc sinh tồn của thế hệ bướm tiếp theo. Khi một con bướm cái sẵn sàng để trứng, nó cần tìm đúng loại cây hoàn hảo cho sâu bướm con của mình. Sâu bướm thường rất kén ăn. Nhiều loài sâu bướm chỉ ăn lá của một loại cây nhất định thôi. Nếu bướm mẹ để trứng nhầm cây, thì sâu con sẽ không sống nổi. Vậy, làm sao nó tìm được đúng cây đây? Nó dùng đôi chân nếm vị tuyệt vời của mình đó. Đôi chân của nó tìm kiếm những chất hóa học đặc biệt báo cho nó biết đây chính là cây chữ phù hợp cho con của mình. Khi đôi chân của nó báo tín hiệu an toàn rồi, nó mới bắt đầu để trứng. Dù bướm nổi tiếng với việc nếm bằng chân, nhưng chúng không phải là loài duy nhất trong thế giới động vật có cơ quan cảm nhận vị giác ở những chỗ lạ đâu. Các loài côn trùng khác, ví dụ, cũng có đặc điểm thú vị này. Bạn thử nghĩ về con ruồi nhà xem, ruồi cũng có thu thể hóa học ở chân và cả ở miệng nữa. Khi một con ruồi đầu lên đồ ăn của bạn, nó thường nếm thử bằng chân trước để xem có phải là thứ ăn được không. Một nhóm côn trùng khác cũng có khả năng tương tự là ống. Ống có các thu thể hóa học trên râu, miệng và cả trên chân nữa. Điều này giúp chúng đánh giá chất lượng của mặt hoa và phần hoa khi đầu lên hoa. Đối với ống, cũng như bướm, việc có thể đánh giá nhanh nguồn thức ăn ngay khi tiếp xúc là một lợi thế rất lớn. Sự đa dạng trong cảm nhận giác quan này cho thấy cách mà quá trình tiến hóa đã hình thành các sinh vật để phù hợp nhất với môi trường và lối sống riêng của chúng.
Tại sao quá trình tiến hóa lại ưu ái một đặc điểm lạ lùng như nếm bằng chân vậy? Đối với những sinh vật như bướm, điều này rất hợp lý về mặt thực tế. Bướm thì lúc nào cũng di chuyển, bày chuyện từ cây này sang cây khác. Cách chính để chúng tương tác với một nguồn thức ăn tiềm năng như là một bông hoa là đầu lên đó. Nếu chúng chỉ dựa vào các thu thế vị giác ở miệng, thì chúng sẽ phải duỗi vòi ra để nếm thử mọi bề mặt mà chúng đầu lên. Nhờ có các thứ thế hóa học ngay trên chân, bướm nhận được phản hồi ngay lập tức khi vừa chạm vào. Việc đánh giá nhanh chóng này rất quan trọng đối với một loài côn trùng cần tiết kiệm năng lượng và tìm kiếm thức ăn hiệu quả nhất. Hơn nữa, khả năng này còn giúp bướm tránh được nguy hiểm. Nếu bề mặt cây có chứa hóa chất độc hại, con bướm có thể phát hiện ra ngay khi vừa đầu xuống. Việc nếm bằng chân giúp kiểm tra sơ bộ an toàn hơn. Sự thích nghi này là một minh chứng tuyệt đẹp cho thấy hình dạng và chức năng liên kết chặt chẽ với nhau như thế nào trong thế giới sinh học. Việc bướm nếm bằng chân không chỉ là một thông tin thú vị cho vui đâu. Đó là một ô cửa sổ nhỏ hé mở cho chúng ta thấy sự sáng tạo rộng lớn và thường gây ngạc nhiên của thế giới tự nhiên. Nó nhắc nhở chúng ta rằng các sinh vật, dù nhỏ bé hay có vẻ đơn giản đến đâu, cũng đều sở hữu những khả năng thích nghi đáng kinh ngạc, giúp chúng phát triển theo cách riêng của mình. Chúng ta thường nhìn thế giới qua lăng kính của con người, mà quên mất rằng các sinh vật khác trải nghiệm cuộc sống thông qua những giác quan và khả năng hoàn toàn khác biệt. Đôi chân nếm vị của bướm thách thức những gì chúng ta vẫn nghĩ và mở mang đầu óc chúng ta về sự đa dạng của các giải pháp trong cuộc sống. Chi tiết nhỏ bé này về cấu tạo của loài bướm khuyến khích chúng ta nhìn kỹ hơn, quan sát cẩn thận hơn và trân trọng những thiết kế phức tạp mà quá trình tiến hóa đã tạo ra qua hàng triệu năm. Giờ đây, mỗi khi nhìn thấy một con bướm, chúng ta có thể không chỉ nghĩ về vẻ đẹp của nó, mà còn về thế giới cảm giác phức tạp mà nó khám phá qua mỗi cú đầu nhẹ nhàng. Sự hiểu biết này có thể làm sâu sắc thêm mối liên kết của chúng ta với thiên nhiên và nuôi dưỡng lòng tôn trọng lớn hơn đối với tất cả các sinh vật sống. Bí mật của loài bướm cũng dạy chúng ta về tầm quan trọng của mỗi bộ phận trên cơ thể một sinh vật. Hãy để con bướm và đôi chân nếm vị của nó nhắc nhở chúng ta luôn tò mò và tìm hiểu thêm về những sinh vật mà chúng ta cùng chung sống trên hành tinh này nhé.